Chúng tôi rất hân hạnh khi được phục vụ anh em, mang đến cho anh em những chuyển động mới nhất của bóng đá Việt Nam. Sau đây, xin mời anh em đến với nội dung trong bản tin của ngày hôm nay. Và nếu yêu quý, hãy ủng hộ chúng tôi bằng một like và một subscribe anh em nha. Công nghệ VAR lần đầu tiên có mặt tại sân vận động quốc gia Mỹ. Và bây giờ hãy cùng theo mình để đi tìm hiểu xem công nghệ VAR được lắp đặt như thế nào các bạn nhé. Các nhân viên kỹ thuật thì đang ra để lắp đặt các trang thiết bị phục vụ cho công nghệ VAR. Mình quay xung quanh vị trí khán đài. Tại một giải đấu lớn, vòng loại thứ 3 FIFA World Cup, đây là một điều rất là hiếm thấy. Tôi thực sự đánh giá đây là một hình ảnh vô cùng tự hào, vô cùng tuyệt vời, mà chúng ta có thể thấy rất ít lần. Rất tự hào các bạn ạ, lá cờ Tổ quốc tung bay tại một đấu trường lớn, song hành cùng với một quốc gia mạnh, có nền bóng đá mạnh trong khu vực. Rất là tuyệt vời. Còn đây là cái màn hình huyền thoại phục vụ cho các trọng tài khi xem lại các tình huống quay trận. Ngoại trừ một số khu vực gần khung thành cỏ bị vàng úa, thì tổng thể mặt sân cỏ Mỹ Đình ngày hôm nay rất xanh và mượt. Các bạn có thể thấy cận cảnh. Hy vọng rằng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ có một trận đấu đẹp mắt trên mặt sân cỏ như thế này. Australia gặp bất lợi từ trên trời rơi xuống trước ngày đấu với đội tuyển Việt Nam. Kế hoạch chuẩn bị cho chuyến lọc khách trước Việt Nam của đội tuyển Australia đã bị thay đổi vào phút chót. Theo dự kiến ban đầu, đoàn quân của huấn luyện viên Graham Arnold sẽ di chuyển từ Qatar sang Việt Nam sau trận đấu với Trung Quốc. Cụ thể, đội tuyển Australia đã lên phương án rằng cả đội sẽ có mặt tại sân bay Nội Bài vào ngày 3 tháng 9 và bắt đầu bước vào tập luyện ngay ngày 4 tháng 9. Tuy nhiên, lịch bay của Australia đã bị thay đổi vào phút chót. Đến khoảng 19 giờ ngày 4 tháng 9, họ mới có thể có mặt tại Nội Bài. Điều này cũng đồng nghĩa với việc thầy trò huấn luyện viên Graham Arnold chỉ có vỏn vẹn 2 buổi tập tại Việt Nam. Đội bóng xứ chuột túi sẽ bước vào buổi tập đầu tiên trên sân phụ ngày 5 tháng 9 và một buổi làm quen với mặt sân Mỹ Đình ngày 6 tháng 9. Ngoài ra, Australia cũng sẽ sinh hoạt theo quy trình bong bóng khép kín. Hiện tại, Australia đã đứng đầu bảng B với 3 điểm. Trước đó, họ vừa có chiến thắng ấn tượng 3-0 trước tuyển Trung Quốc. Đội tuyển Việt Nam sẽ đón chào sự trở lại của 4 cầu thủ bao gồm trung vệ Bùi Tiến Dũng, hậu vệ Bùi Hoàng Việt Anh, tiền vệ Trần Minh Vương và thủ môn Nguyễn Văn Hoàng. Đinh Trọng bị tái phát chấn thương rách cơ đùi và sẽ phải điều trị trong vài tuần. Chia sẻ với truyền thông, huấn luyện viên Park Hang-seo cho biết tại buổi tập này, các cầu thủ đá chính trong trận đấu với Ả Rập Xê Út chỉ vận động với cường độ nhẹ để tái tạo nguồn năng lượng trong khoảng hơn 30 phút rồi lên xe trở về khách sạn. Nhóm cầu thủ dự bị và ít được thi đấu tiếp tục ở lại để rèn thêm các bài tập về chiến thuật. 2 cầu thủ đang hồi phục chấn thương là trung vệ Tiến Dũng và tiền vệ Minh Vương vẫn được tập theo chế độ riêng. Trong khi đó, Trung vệ Đinh Trọng chính thức chia tay đội tuyển Việt Nam. Trung vệ Đinh Trọng tái phát chấn thương ở đùi sau trận đấu với Ả Rập Xê Út và lỡ trận đấu với Australia vào cùng đội tuyển Việt Nam trên sân vận động Mỹ Đình vào ngày 7 tháng 9 tới. Sáng nay, Park Hang-seo và các cầu thủ gồm Đình Trọng, Quế Ngọc Hải, Thành Trung và Trọng Hoàng đi kiểm tra chấn thương. Kết quả, Trọng bị chẩn đoán rách cơ đùi sau khi trở về từ Ả Rập Xê Út và dự kiến sẽ phải nghỉ thi đấu đến cuối tháng 9 mới có thể trở lại. Số cầu thủ còn lại đều ổn. Như vậy, những lá chắn thép xuất sắc nhất mà huấn luyện viên Park Hang-seo đã có thì chỉ còn mỗi đội trưởng Ngọc Hải là tương đối lành lặn thôi. Một cơn đau đầu không hề nhẹ dành cho thầy Park. Đoàn quân huấn luyện viên Park Hang-seo chỉ có ít ngày chuẩn bị cho trận đấu thứ 2 tại vòng loại thứ 3 World Cup 2022. Bão chấn thương tiếp tục khiến tuyển Việt Nam gặp bất lợi và khó có thể tạo nên bất ngờ trước đối thủ mạnh Australia dù được chơi trên sân nhà. Vì thế, để chuẩn bị cho cuộc đối đầu với Australia tới đây, nhà cầm quân người Hàn đã gọi bổ sung thêm 2 trung vệ nữa cho thành phần đội tuyển, đó là Bùi Hoàng Việt Anh và Bùi Tiến Dũng. Ngoài ra còn chào đón sự trở lại của Minh Vương và thủ môn Văn Hoàng. Bùi Tiến Dũng đã gặp phải một chấn thương rách cơ trước ngày toàn đội lên đường sang Ả Rập Xê Út. Đến giờ thể trạng của anh đang có những chuyển biến tích cực, nhưng chưa có gì đảm bảo chắc chắn là ngôi sao của Viettel sẽ có thể trở lại đội hình của đội tuyển Việt Nam và có tên trong đội hình xuất phát. Tất cả vẫn còn bò ngỏ. Nếu xét về kinh nghiệm thi đấu quốc tế trong những giải đấu lớn thì Tiến Dũng cũng nằm trong số những trung vệ tốt nhất hiện tại của bóng đá Việt Nam. Anh là một gương mặt quen thuộc dưới thời của thầy Park, đã tham dự những giải đấu đỉnh cao nhất ở cả Đông Nam Á và châu lục. Nhưng bản lĩnh và sự lạnh lùng của cầu thủ này là điều không phải bàn cãi.
Một cầu thủ trung vệ khác cũng được ông Park gọi bổ sung trong trận đấu tới là Bùi Hoàng Việt Anh, được coi là một trong số những trung vệ trẻ sáng giá nhất của bóng đá Việt Nam thời điểm hiện tại. Bùi Hoàng Việt Anh được coi là một trong số những trung vệ trẻ sáng giá nhất của bóng đá Việt Nam thời điểm hiện tại. Không phải Đình Trọng hay Duy Mạnh mà chính Việt Anh mới là trung vệ có được phong độ ấn tượng, ổn định nhất của câu lạc bộ Hà Nội trong 2 mùa giải gần nhất. Trong bối cảnh mà cả Duy Mạnh và Đình Trọng đều không thể thi đấu thì Việt Anh chính là niềm hy vọng lớn nhất của thầy Park trong hệ thống phòng ngự 3 người của đội tuyển Việt Nam. Vị chiến lược gia người Hàn có cái lý của mình khi gọi trở lại ngôi sao trẻ xuất sắc nhất V-League 2020. Trong các đợt tập trung của đội tuyển Việt Nam hay đội U22, Việt Anh đều gây ấn tượng rất lớn. Việt Anh có thể hình, thể lực và một tinh thần chiến đấu vô cùng nhiệt huyết mỗi khi được trao cơ hội. Điều khiến ngôi sao trẻ sinh năm 99 được lòng huấn luyện viên Park chính là sự điềm tĩnh, thông minh trong lối chơi của mình. Sở hữu chiều cao lên đến 1m81, anh là một trong số những cầu thủ chơi đầu tốt nhất của đội tuyển Việt Nam. Kỹ năng đang ngày một phát triển hơn, trong khi bản lĩnh, tâm lý thi đấu của các sân chơi quốc tế lớn cũng đã được cải thiện hơn rất nhiều. Tạm yên tâm với các phương án và hàng thủ, còn ở mặt trận tấn công, Minh Vương cũng đã được gọi trở lại. Minh Vương là một sự vắng mặt đáng tiếc của đội tuyển Việt Nam trong trận thua Ả Rập Xê Út vừa qua. Ngôi sao quê Thái Bình cũng rất phù hợp với lối chơi phản công nhanh mà đội tuyển đã chủ trương áp dụng sau khi phải chơi thiếu người. Khả năng điều tiết thế trận, tịnh tiến bóng lên phía trên hay là những cú đá từ xa sẽ là một phương án mà ông Park có thể tính đến trong trường hợp Minh Vương sẵn sàng xung trận trong trận đấu tới. Đối mặt với đội tuyển Australia thì sự cạnh tranh giữa Tấn Trường và Văn Lâm sẽ rất đáng chú ý. Văn Lâm đã có quãng thời gian luyện tập hòa nhập với cả đội sau 2 năm không lên tuyển. Trước một đội tuyển Australia rất mạnh về chiều cao và khả năng không chiến, rất có thể Văn Lâm sẽ trở lại với vị trí người gác đền số 1 của những binh đoàn rồng vàng. Vì thế nên cơ hội ra sân của Văn Hoàng gần như là không có trước bản lĩnh và kinh nghiệm thi đấu quốc tế của hai người đàn anh. Rõ ràng, lịch thi đấu dày đặc và quá trình di chuyển nhiều như vậy đã khiến cho huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các học trò của mình đã phải choáng váng với lịch thi đấu. Tuy nhiên, huấn luyện viên Park Hang-seo đã chuẩn bị kỹ từ trước trận đấu với Australia rồi. Từ khi chúng ta bắt đầu với hành trình vòng loại thứ 3 World Cup 2022, huấn luyện viên Park Hang-seo cũng đã cảnh báo các học trò của mình, cảnh báo cả VFF về lịch trình thi đấu như vậy sẽ ảnh hưởng rất lớn tới việc chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo. Và dĩ nhiên ông Park Hang-seo dù đã đưa ra những cái dự toán dự trù cực kỳ là chi tiết, tuy nhiên nói theo ngôn ngữ kinh tế thì nó đã bị phá sản hoàn toàn trong thời điểm hiện nay với những nhân tố của mình đang gặp chấn thương nhiều như thế. Nhưng rất may VFF đã tạo điều kiện tốt nhất sau những cái cuộc họp với huấn luyện viên Park Hang-seo liên tục làm việc trong thời gian vừa qua, cho thấy sự chuyên nghiệp của đội tuyển Việt Nam cũng đã được nâng lên một tầm cao mới. Đó là những tin vui tuyệt vời dành cho bóng đá Việt Nam. Đây là cơ hội để huấn luyện viên Park Hang-seo trải nghiệm và làm lấp khoảng trống như chúng tôi vừa nói. Nhưng dù thế nào đi nữa thì thuyền trưởng người Hàn Quốc cũng cần phải thử nghiệm những người mới trong hoàn cảnh mới. Thưa quý vị và bạn, như là cầu thủ được đánh giá rất cao sau quá trình tập luyện cùng đội tuyển quốc gia Việt Nam, rất trẻ. Cầu thủ sinh năm 1998 của Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, Phạm Tuấn Hải được nhiều chuyên gia đánh giá sẽ là một giường cột của đội tuyển quốc gia Việt Nam, một số 10 mới mà huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ có được sự lì lợm và hiệu quả trong những pha dứt điểm. Rõ ràng huấn luyện viên Park Hang-seo đây cũng là cơ hội lớn để tạo điều kiện tốt nhất cho cầu thủ trải nghiệm và thi đấu khi các đàn anh của mình cũng đã căng mình chiến đấu với những đội bóng lớn rồi. Hy vọng rằng quý vị và các bạn hãy luôn theo dõi kênh và đừng quên là ấn nút đăng ký và nút chuông bên cạnh. Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất, nóng nhất và những bình luận tuyệt vời. Còn bây giờ thì chúng tôi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin sau. Xin chào tạm biệt.